Cá nó ăn bung luôn cái đầu con cá mềm nè, bép luôn các bạn ơi. Đây con cá mềm rớt cái đầu. Mình giới thiệu các bạn cách gắn cá mềm vào cái lưỡi câu cá lóc luôn nha. Đây, các bạn xoắn con cá vào trong cái móc ở phía trên, sau đó chúng ta canh. Cái đường cong của con cá tới đâu thì ta sẽ móc dưới cái bụng từ vị trí này lên. Đó. Rồi mình tiếp tục câu đây.